very short memory. I I don't have think so. I have to explain it right now. Okay. Dạ, thường mình nhớ là tại sao mình đặt cái feedback ở trong cuối hàng trên lúc mà mình đem thôn hàng ba. Tại thường cái trong hàng ba nó sẽ có cái sự bổ trợ như vậy rồi. Thì á, cái feedback của mình lúc ban đầu mình đặt á là mình đặt một chút xíu thôi để cho nó bớt Cái những chục nó đúng rồi mình đặt một xíu là tại vì cái vướng cái khung hàng ba như vậy nó sẽ làm cho cái răng của trên nó xòe nhiều hơn. No đúng rồi, nó nghiêng ra ngoài cái khung hàng ba. Mình đặt một ít cái feedback thôi. Không, ý thầy Nhưng nói mà sau là khi mà khi đặt cái feedback á, thì cái răng cửa nó lại bớt gì? Ý thầy đang nói không nhiều feedback là nó càng gì. Đúng rồi. Cho nên ban đầu chỉ là không, không chị hiểu thầy nói như là vậy. Hỏi thầy là can you do Yeah, no. Let's imagine we are beginning the treatment. Beginning, no arch wire. We put an arch wire in the upper arch that has extrusion of premolars, both sides. But if the mandible is towards the left side, I try to put a little bit more steps in the left side. Why? Because I want the mandible to displace to the right side. We put, from the beginning, thick backs in the upper. Okay? Yes, a little, at least a little. After 1-2 months, we eliminate, we don't put more thick back, only the intrusion we maintain. And in the lower arch, we accentuate the thick backs. Why? Because we want the lower denture to go back. But if you see here, what side I want the denture to go? I want the denture and the mandible to go to the right. So I normally do more thick backs this side in the lower arch than this side. Okay? but we are concerned about what is the role of the teeth back on both sides. On the upper jaw, you put the teeth back. I think that you want to upright a bit The uppers? the upper incisor, or you want to flare. No. At the first moment, I want to upright because I was going to last all the treatment with class 3 elastics. Thì đó, chị And hiểu như vậy. class 3 elastics are going to put the lower incisors in a lingual inclination. I don't want that. One of the beauty of new therapy is that I don't know how, but at the end of the treatments, you look clinically, the incisor, the lower incisor, like more upright. This is the beauty of that. So we have to keep that. How we can do that? By this effect in the upper arch of the thick back and by the class 3 elastic that we use. Sometimes you see the upper incisor in some treatment, not that severe, that you end up less proclined and more anterior. This is nice. I don't like the treatments when you in the lower incisors finish like this. It don't look fine. So sometimes we do positive torquing here. Look, you think, it's crazy to do positive. No, it's good. It's good because this is a force of resistance. Then you apply your class 3 and then you go like this. Of course, you have to look at the anatomy of the symphysis. I told this yesterday. I speak about this. So, as a summary, after the first 2 months, maybe here you still have feedback. Now you have to put without feedback and preserve the intrusion. Why we should preserve the intrusion? Because after we get the class 1, I am going to put
of the posterior lobes. Mình nhớ là cái điều trị hàm ba với Miu á là lúc nào từ đầu cho tới cuối hầu như là cũng có cái hướng thung liên hàm hàm ba hết trơn á. Thì vì cái hướng thung liên hàm hàm ba nó sẽ gây tác dụng là nó dựng cái răng cửa hàm dưới nha, dựng cái răng cửa hàm dưới quá nhiều, mà thầy không muốn kết thúc điều trị với một cái răng cửa hàm dưới nó hút phía trong như vậy nhiều quá. Thành ra cái tác dụng của cái feedback mà hồi nãy thầy nói là mình phải tăng cái feedback ở phía sau của cái răng cối hàm dưới á, là để nó khử cái lực, cái tác dụng phụ của cái thung hàm ba mình cho đem xuống cái quá trình điều trị luôn. Và cái thứ nhì nữa, cái feedback của hàm trên á, nãy thầy nói là cái đoạn phía trước này cái góp phần mà chỉnh bớt cái bù trừ quá nhiều của cái răng cửa hàm dưới là cho cái feedback ở cái răng, ở cái hàm dưới răng cối và cho cái đoạn dây này của cái hàm trên nữa. Chỉ là chắc là em hiểu chỗ đó, cái đoạn dây này, cái đoạn này nói chung là rồi xong rồi á 1-2 tháng, tức là ban đầu á là mình sẽ có cái feedback nhẹ ở đây, sau 1 đến 2 tháng á là mình hạ cái feedback này đi, mình bỏ cái feedback đó đi, nhưng mà bù lại mình phải có cái step. Là tại vì sao? Là tại vì á đây là hạng 3, rốt cuộc á là mình sẽ nâng cái mặt phẳng nhai ở đây lên, đúng không các anh chị? Thì mình phải cho cái ở trên nó thấp ở trên cao, nó cao ở trên này, thì ở dưới thì mình mới nâng lên được. Nhưng mà cái feedback bên đây mình phải giảm đi. Thì theo như mình hiểu là như vậy nè, là đôi khi lúc nào mình cũng để một cái feedback như vậy, mình cứ nghĩ là thực ra cái feedback của mình nó xòe cái răng cửa, nhưng mà không phải. Chẳng hạn như với cái UT của mình đặt vô cái răng số 7 là cái răng cuối cùng á, thì mình đặt một cái feedback thì thực ra nó là một cái lực nó kéo toàn bộ cái hệ thống về phía sau. Nên mình nghĩ là cái ý nghĩa của cái feedback của thầy đặt ở trên đó, tức là giai đoạn đầu là chạy thì giải cái kéo, nhưng mà đang giải thích là vấn đề ở nhưng mà phía ít trước. thôi. Không em khoan, cái vấn đề đó không phải cái đó chuyện mở cái khớp cắn là phía đằng sau là đương nhiên là cái tiết đắp cái lúng ở đây nó mà sẽ mở cái khớp cắn phía sau. Nhưng mà mình trong đầu mình cứ nghĩ là khi mình đặt một cái tiết đắp như vậy thì mình phải plan răng cửa trên, nhưng mà thật ra có thể không phải, là toàn bộ cái hệ thống đó nó lại cái hàm trên nó resist với lại cái lực kéo khung hàm ba của mình, là mình xòe nó ra như vậy nhưng mà nó bị kéo hết nguyên cái khối về phía sau, và cái khung hàm ba á, nó lại đưa nguyên cái khối đó về phía trước, để mà cuối cùng cái răng cửa của mình nó ở cái vị trí tốt, nhưng mà nó tự tiến ở phía trước cả trên và dưới luôn. Giống như nãy giờ thầy nói là mình hiểu cái ý nghĩa đó là như vậy. Ở đây có thêm một cái là đôi khi á, cái đoạn phía trước răng cửa hàm dưới á mình đặt một cái tọc dương nữa, tức là đoạn này nè, nhưng mà đặt cái tọc dương nữa, cái người ta mới hỏi ủa buồn hay sao vậy? Cái hạng 3 á mà lại đặt cái tọc dương ở răng cửa dưới thì cho nó xòe nó hết hay sao? Thì họ thực tế là tại vì á mình luôn luôn xài cái thun hạng 3 cho cái tọc dương đó để nó khử lại cái lực của cái thun hạng 3. Nhưng mà lực ở hàm dưới thì nó lại khác, mà lực ở hàm trên nó khác, hàm trên nó theo nó ra trước và hàm dưới nó ra sau. Chúng ta phải hiểu thế. Đúng không ạ? Lực mà tác động lên răng cửa trên nó khác, và tác động lên răng cửa dưới nó khác. Hàm dưới là nó kéo vào, còn hàm trên nó đưa ra cơ mà. Đúng. Nhưng mà của chị thì nếu mà chị nói hàm dưới thì đúng, nhưng mà em nghĩ hàm trên là sai. Hàm trên là hướng lực nó ra trước. Thì mình nghĩ như vậy đó, thực ra mình cũng thấy như vậy, nhưng mà thầy nãy giờ ý thầy nói là cái ngược lại. Thầy nói feedback ít thôi. Đúng. Thì bởi vì Đấy là hàm trên. ít thôi chứ đúng rồi. When we put the plastic elastic on the new the force of the plastic elastic, it will make the upper incisor flare. When we tip back, it's right or Yes. No. You look. This is a very clinical aspect because it depends on many things. If you have all the compensated upper incisors, no matter what torquing you put in the arch, you're losing torquing. No matter what you do. Some cases you have a little compensation, and then you may put a little palatal torquing of the crown because you're going to spend too much time using class 3 elastics. And I know we sometimes compensate with class 3, but I don't want it. This is going to happen, but I don't want.
So I strive to try to upright. Yeah. This way, when the finish, yes, maybe I finish a little bit compensated, but if I don't do Yeah. the on-torquing, Yeah. I will finish like this, No. and I don't like. Yeah. So this is, but now, Yeah, but I told you that you can keep, yes, you can keep the feedback. Yes, you can keep, but not to the end of the treatment. Yeah. First, you can consider the at least some uprighting by torquing or by placing standard brackets. There are many things you can do. So the thing is that finding an equilibrium where you end up without too much compensation, so the patient looks fine. Because sometimes I see the patient that the teeth is like this, and the lip cannot go down even. So this is a advice that I do. Look, some class 2 cases, you have to begin with class 3 elastics. Yeah. Why you think that? It's because you want to decompensate first Yeah. and create the overjet in order to correct the class 2. It's the same thing here. Sometimes I want to upright and I want to pro-incline. This is like a little decompensation, and I get, oh, I'm worse. But this is necessary in order to get into a better relationship of the anterior teeth. This is more or less the Tức idea. là ý thầy á, là mình do mình muốn cái gì thôi, tức là thầy nói bình thường á, ban đầu á thì cái răng ba nó luôn luôn là cái răng cửa trên nó bù trừ nó nghiêng ra, cho nên là mà cái hàm dưới ở dưới mình thì muốn nhanh chóng cho cái hàm dưới vào trong, cho nên đôi khi là mình không để ý đến việc khử bù trừ cái răng này, cho nên là mình cứ mau chóng cho nó vào trong, mà nó vào trong mà nó vào với tình trạng là như vậy thì là không có tốt. Tức là ở trên thì quá nghiêng ngoài, còn ở dưới thì lại quá nghiêng trong, cho nên thầy nói là như vậy không có nên. Cho nên ban đầu khi mà mình tiếp bách á, mục đích của mình tiếp bách là để mình mất cái cản trở phía sau, nhưng mà mình phải biết khử bù trừ cái răng cửa nó quá kìa ra bằng cách là mình lau tọc âm ở cái vùng răng cửa, tại vì nó còn cái lực thun kéo nữa, đúng như bạn chỉ nói là khi kéo thun thì răng cửa chìa, cho nên là bắt buộc mình phải đặt cái lực tọc âm cho cái vùng răng cửa để mình khử cái đó. Thì có thể khi mình mới thử á, thì nó sẽ thấy là càng nặng hơn, tại ở dưới mình khử cái lực tọc âm ở dưới, ở trên thì mình đặt lực tọc dương, ở trên thì mình lại khử cái lực tọc dương ở trên, mình đặt lực tọc âm, cho nên có thể mình thấy nó nghiêng ra mà nó cắt ra nhiều hơn lúc đầu, nhưng mà khi mình giải cản trở mà nó lùi được thì nó lại lùi đúng, lúc đó hai cái này nó mới đúng, chứ thầy không thích là cái kia. Cho nên là đến lúc mà thầy nói là khi mà mình cái đoạn mà thầy nói như Ngọc Anh nói là đúng, tức là giảm cái tách nhưng mà tăng cái step để mà giữ cái trên cái răng ở trên cao, thì thầy nói là mình hoàn toàn có thể là không giảm tiếp bách để tiếp bách cũng được, tùy mình thôi, nhưng mà lúc đó mình phải nhìn cái vị trí cái răng cửa nó như thế nào, rồi mình làm sao để mình gài khớp ra làm sao, chứ thầy nói là chủ yếu là thầy muốn nói về cái việc mà khử bù trừ của cái răng cửa răng trên và răng dưới. Tức là giai đoạn này này là em nên để thêm cái tọc dương ở răng cửa nhỏ, tọc âm ở răng cửa, tọc dương ở răng cửa hàm dưới, tăng tiết bách của hàm dưới và giảm tiết bách của hàm trên là đúng lên. Mà cái giai đoạn này em nên như vậy. Look, one another tip in this stage. Sometimes you use in class 3 elastic, in class 3 malocclusion, you use a lot of class 3 and you pull out the incisors, the lower. And in this stage, even previously, because you was in a crossbite, this loop you try to close.
So you like intrude the incisor for two reasons. One, to overcome the deep bite and to prevent the extrusion of the class 3 elastic. This is very nice to do because I have, in my patients, I have seen that also, that the gummy smile appears in the lower arch, and this is not good. I don't like it. So this is an advice in this particular stage. Thầy nói là em phải bóp cái cung này cho nó lún cái răng cửa hàm dưới xuống Đúng rồi, để nó vừa mở được khớp để nó về, với lại nó vừa lún thì nó giảm được cái chống lại cái lực trồi của cái răng cửa khi kéo thương hàm 3. Yes. Okay. Bạn thấy hở gì? 3 tháng sau thì khi mà nó đạt được, nó có ôm và ghép rồi thì em giảm. 3 tháng sau khi mà em thấy nó có ôm và ghép thì em mới ở trên này, tại vì cái mục đích của em là như cho nên hàm trên em vẫn giữ cái tích bách đó, em không có giảm nó đúng như thầy, em vẫn giữ. Hàm dưới thì em đang làm cho nó thẳng. She do contrary to your advice. She keep the teeth back on the upper molar. Chị ra She đó là remove, thầy nói cái đoạn là cản trở. yeah, and Yes. she remove the teeth back on the lower. Yes, in this stage, I like this. You did a little, you know, I was thinking about it. This is nice. This is nice. I like. I like. Em đó là em có đúng rồi đó, là em có đó. At this stage, you shouldn't have anything back here. Anything back. Only the steps. And here, you should put a lot of thing back. A lot here. Yeah. có nghĩa là em chưa vào được hạng 1 mà em đã trả lại nhanh quá. Thì chị hỏi cho em với, tức là cái đoạn mà trả về phía sau á là đợi về Phải vô được hạng 1. tại vì em đọc như thế là chỉ cần giải được cái cánh chéo phía trước thôi. She did not reach the class 1, but now she wants to reconstruct the occlusal gland. So she Cho nên chỗ này em bỏ cái tích bách em làm. Sometimes it's better to don't reconstruct till your premolars are in class 1. Yes. Yes. Because then your mandible returns. Because if you have posterior contacts, and here you have posterior contacts, the mandible doesn't adapt. Nghĩa là mình đừng có làm cái bước mà tái lập mặt phẳng nhai sớm quá. Mình chỉ làm cái bước đó khi mà mấy cái răng mối nhỏ nó về hạng 1 nó khớp với nhau thật là tốt của hai bên. Tại vì nếu mình làm sớm quá là nó xuất hiện cái tiếp xúc của phía sau á, thì coi chừng là cái hàm dưới nó sẽ chạy về cái vị trí cũ á. Tức là mình vẫn phải để tiếp xúc phía sau nó hở ra, và cho tới khi những cái răng mối nhỏ nó khớp với nhau thật là tốt, thật là đẹp, thì lúc đó mình mới nghĩ tới việc là mình sẽ tái lập lại mặt phẳng nhai, mình muốn nghiêng lên nghiêng xuống kiểu gì đó để mình. Yes. The other thing is, I was speaking with Dr. Nu. You need more space in the upper arch. Sometimes, if we have to consider interferences always in the transverse. So if we don't have enough space in the right side, the mandible doesn't go to the right side because there are many transversal interferences. Thì trong cái này là mình sẽ thấy đó là mình muốn hàm dưới phải di chuyển ngược lại bên tay phải, nhưng mà vì cái hàm trên nó có đủ rộng, cái chiều ngang của hàm trên nó không có đủ rộng, hàm dưới nó không phải là nó trượt qua lại bên đó, thành ra mình cần phải nối rộng cái cung răng trên ra hơn. So do you place now a mulligan? Yeah. Okay, let's see. Vậy là đoạn này Phải có em cái không nên mulligan. nhả quá, vẫn tiếp tục Đúng tích rồi, bách, đúng rồi. kéo thun nó hạng 3 hai bên cho đến khi mà nó được hạng 1 là có thêm cái overset hơn. Phải có cái Nó lại gần gần nữa. cái răng môi nhỏ nó phải khớp. Với lại thêm cái mulligan mới Yes, to extrude. và tiếp tục lún cái vùng răng cửa. Yes, look, in this case, I am not looking at I like when you are doing your documentation.
try to take at least one picture with the elastics on. Because otherwise, I don't really know what are you doing. You can do completely the contrary if you put the elastic wrong. So at this stage, you should have steps. I don't see too much steps, by the way, here, but yes, but more. Nhiều hơn cái này. More, because you still deviated. So at this moment, you can put box class 3 elastics and just one class 3 from here to here. Class 3 from here to here. Mai mốt mình chụp hình đó, mình nhớ chụp hình mà khi bệnh nhân có đen thu trong miệng rồi thì thầy nhìn vô hình đó thầy mới biết là mình làm gì, chứ nhiều khi nhìn về ai biết đâu, nhiều khi mình đeo thu cắt quất với cái thầy đang tưởng tượng trong đầu. Thành ra ở giai đoạn này á, thường á thầy thấy á, cái step bên đây nó chưa đủ cao là tại mình muốn hàng dưới nó ship qua bên đây, tăng cái kích thước dọc ở đây lên thì cái step này thấy nó chưa có đủ, cái step ở cái cối nhỏ nó chưa có đủ. Mình muốn tăng cái step này lên, là bên đây á mình phải đeo thun hàng 3, nhưng mà thun hàng 3 dạng cái thun hộp á, cái thun hộp thì nó kéo mấy cái răng cối nhỏ này lại để nó khớp. Bên đây thì chỉ một sợi thun hàng 3 thôi. Look, this is a very nice tip. Don't happen 100% of the times, but normally the teeth go where the thickbacks and elastics say, but the mandible goes where the vertical dimensions say. This is very important to understand. So if I put, let's think, this is a MLD case. If I put class 3 elastics and class 3 elastics, yes, you can do, because I am treating a class 3. But you may have very different vertical situation of the wires. Sometimes we put box because we want to increase the vertical. In this case, class 3 box. And this side, you may put only the class 3 short. Why? Because the class 3 is a synergic effect with the thick back here. Then you will displace the teeth this way, but by incrementing the vertical, you will displace the mandible. So my information is that you have to think that the mandible responds more to the vertical aspect, and the teeth respond more to the elastics and thick backs, or thick forward, depending on what you do. Thì á, thầy muốn nhấn mạnh ở đây là trong cái ghiêu hay cái miêu gì đó á, là mình nên nhớ là cái răng á, nó sẽ di chuyển theo cái lực của cái khung và theo cái chiếc bát vẽ trên cái dây, nghĩa là cái răng nó di chuyển theo cái đó. Nhưng mà cái hướng cái hàm dưới nó di chuyển là theo cái chiều cao, cái kích thước dọc á. Tức là nếu mà mình muốn hàm dưới nó di chuyển qua bên đây á, thì nó không phụ thuộc nhiều vào cái hướng thun lắm đâu, mà nó phụ thuộc nhiều vào cái chiều cao, cái chênh lệch hai cái chiều cao. Thật ra mình muốn điều khiển cái hàm dưới á, thì mình phải điều khiển gián tiếp qua cái tăng giảm chiều cao hai bên. Trong khi nếu mình muốn điều khiển cái răng á, thì mình sẽ điều khiển di chuyển của cái răng bằng cái thun và cái lực, cái hướng lực của cái thun và bằng cái vẽ dây của mình. Cái ca này bởi vì bạn anh làm cái khung này là cũng không đúng, bởi vì nếu như trong khung này là cái lớp là lớp mở, cho nên khi mà step không thể step nữa mà nâng cái chiều cao của cái lên 4 đến 5 được. Nhưng mà lớp đóng thì bao giờ mình sẽ bóp Không, chỗ này nhẹ ra mình phải mở ở đây anh vậy này, cái dây này tự động nó xuống nó thôi. sẽ cao hơn chiều sai Được. nó mở. Nó khỏe Anh hơn. hướng cái chồi này cũng được thế. Close look nó khỏe hơn. Muốn làm thì được Kia hết. nó khỏe hơn này nè. Bởi vì cái giai đoạn này thì ra là trong này á, em không được để sớm quá, em tiếp tục tiếp tách. Chỗ này em để step luôn xuống là cho khung hạt 2. Chỗ này chỗ này thì là cho chồi thêm khối nhỏ trên dưới bên này và cho chồi thêm một hạt 2. Còn mới đến Rồi bên này phải là box look, hạng 3
mạnh hơn bên kia, nhưng mà nhẽ ra chỗ này thì phải chỗ linh hồn ở đây mới đúng. Thực ra là hình hồn là từ cấp 23 xuống 23, không cần ép phía trước nhiều quá đâu, tại vì mình phải tăng lên cái vùng răng Cái sinh hoạt phải đẩy cái thun này lên sang. nói chung là cái thun này nó Là cái sẽ cái là lần này nó nhiều hơn bên này quá, tại vì nó sẽ tương bằng và em tại vì em muốn kéo nó qua mọi người cháu hiểu thì cái đó nó sai But this sửa là also sai thầy nói là những này thầy nói là nếu mà em không có tăng cái step để trồi cái vùng cái kích thước dọc bên đây lên á thì có thể nha, đôi khi em thấy cái hàm dưới nó cũng có hạng 3 hay là nó qua bên đây nhưng mà nó nghiêng hay nó trở về đường giữa là do cái răng nó nghiêng chứ không phải là do cái hàm dưới nó rì là nó định vị lại đó. Em muốn định vị lại cái hàm dưới em phải tăng cái lực bên này em coi được tăng cái chiều cao anh nhìn cái này của em không? Anh nhìn này, anh thấy em có vẽ cái này gật lên này, kéo xuống là nó mới trồi này. Cái đoạn này anh vẽ ngang lên đây là nó trồi xuống được nữa. Không, đồng ý nhưng mà nó sẽ không có đủ mạnh bởi vì cái lúc đó nó mỗi hoàn toàn nguyên lý học đó khác nhau. cũng không cần đâu anh, tại thường ở bệnh nhân Brachy thì mình đặt cái close loop, bệnh nhân này thì nó đáp ứng rất là tốt, chỉ là cái thun của bạn đặt không đúng chỗ. Cái ca này mình muốn nâng cái step lên được nhưng mà giảm bớt cái thứ đó là như cái lớp kia đó, lớp anh nói sao tiếp bác thì nhiều nhưng mà step rất ít thì là Look, rồi. this case has a is very didactic because look, she is like trying to reconstruct the posterior occlusal plane before she really reached the position of the mandible and the class 1 in the premolar, and then she's having problems. He's having problems, and then she is relying more in the force than in the vertical dimension change. So what I recommend here is not desperate. Because sometimes we get desperate because we don't see the results, and then the first reaction is to increase the force. Thì khi mà mình thấy sao bệnh nhân nó không có, nó càng ngày càng cắn giống như cắn ngược trở lại rồi mình tuyệt vọng quá mình sẽ tăng lực kéo đuôi của thun hạng 3 lên thì nó van thì tuyệt vọng. So what I think that in this case what she should do is to increase. This is almost the step I do for the beginning. Dạ. Cái step nó nhỏ quá, nó giống như là cái step mà trên cái cung ban đầu của mình luôn á, có một ly đó, có một ly nửa ly. So at this stage, she should have here at least the double of this step. Ít nhất là phải tăng gấp đôi đó. And yes, this anterior part sometimes is going to go like this. This is not a problem. Giai đoạn này có thể là làm chú nó nghiêng vậy nè. But even I can see that the steps are so little that the anterior occlusal plane is normal. So if the anterior occlusal plane is normal, I mean balance, you are not doing the correct steps. Em thậm chí khi mà em tăng cái step này nhiều lên á, tới độ mà thấy cái răng cửa dưới nó nghiêng về nè đó. Nhưng mà đừng có sợ. Còn trong trường hợp này á, thấy cái răng cửa nó còn thẳng băng luôn, hai bên đều nhau, nó chưa bị nghiêng gì hết, chỉ là step này tăng chưa đủ đâu. Thậm chí thấy nó nghiêng còn chưa sợ nữa, cái này nó đang còn thẳng mà tăng tăng. Okay, you have more? Oh, this is now May 2022. Thì cái cằm thì vẫn thấy nó lệch, nhưng mà em nghĩ là do cái xương á, cái vùng cằm chỗ này á nó là bự hơn cái chỗ này. Dạ rồi cười thì nhìn nghiêng thì thấy là cái môi dưới nó bớt nhô hơn, cái cằm lùi chưa nhìn ra Thầy thấy bệnh nhân tốt hơn rồi đó. Vậy đây là hiện tại thì mọi người đừng nhìn cái thùng trưởng và sót nhá em, tại vì nó có khe mà
em kéo, tức là cả một thời gian kéo để cho thịt cái đường giữa rồi mà nó vẫn như vậy, nhưng mà bên này nó có khe cho nên em hơi đạp vào cái xì thì em kéo không trụ. Chừng làm sao cái đường giữa lên trên some tập anh. space on the upper jaw, so she use the chain elastic. Thì cái bên này là em chuẩn bị em qua cái đoạn tái tạo lại mặt phẳng nhai rồi em chồi cái răng. You can hear, look, you have a different, how do you say, Em thiếu cái độ nong rộng you này. have to extrude this. And the smaller Yes. Lỗ răng có nhỏ bên trái, Check it out, phải tròn check it lại out. để cho nó khớp From với nhau. here, bên này thì em kéo hết elastic. plastic and check elastic to bring up, and you can do bends, hip forward bends, Rồi bây giờ xem cái phim and here you need more steps in the premolar area, and also this bend and check elastic, and you finish. It's okay. First the midline. Yes, but this is, you know, it's if you do the steps here, you can move the mandible a little bit more. If you have here the space, I believe you do have. So if you see this contact, it's more stronger than this one. Dừng hai cái So, răng nanh á. Look, I suggest that you do, the next time you see the patient, the next time you take them from the frontal, you view, you look, and you put a mirror in front of the patient and tell the patient, please move the midline to the center. So the patient is going to move, and you are going to see here what is the vertical correction you need to do. It's very easy. You put the mandible in the place you want, and then you are going to see that this is make more space. This is the correction you have to do. Lần tới mà gặp bệnh nhân này, với nói bệnh nhân ngồi thẳng, mình đứng trước mặt bệnh nhân như nè, xong mình đưa cái ký cho bệnh nhân nhìn, cái mình nói bây giờ bệnh nhân đó đưa sao á cho cái hàng dưới đưa ra mà cho hai cái đường giữa ở trên dưới trùng nhau đi, rồi cắn lại nha, cắn rồi sao cho hai đường giữa trùng nhau, lúc đó mình mới bật cái má ra, mình coi phía sau, coi cái khúc này nè nó hở nhiêu, mình nhìn cái hở ở cái khúc này á là mình biết á là mình cần phải làm cái mặt phẳng nhai của mình phía sau này tăng, mình trồi nó bao nhiêu đó ha, là do lúc bệnh nhân đưa cái mình chỉ đưa Professor, Yes. in this case I don't want to incise very entry. I step down a little bit. You don't want the incisors too flare. There are sometimes that you can if you have bone in front of the roots, yes, you can put off these 4 brackets and put standard, and leave the same arch. You can leave for 3 months. mình muốn Then là you're going to see a correction. mình muốn có thêm cái tật âm ở răng cửa trên á, thôi đơn giản nhất gỡ hết mấy mắc cài ra, thế cái mắc cài mà không đổ á, mắc cài tiêu chuẩn vô, mắc cài đó nó không độ tọt, mình cũng xài y chang cái khuôn này thôi, bỏ vô thì nhờ cái mắc cài không độ tọt nó cho mình cái tật âm ở răng cửa trên. Với lại hồi nãy tôi nói một chỗ á là mình nhìn chỗ cái răng nanh bên đây nè, với cái răng nanh bên này mình thấy là bên này giống như nó có cái độ hở, độ cắn chì của cái răng nanh nhiều hơn bên này, thì nghĩa là hàm dưới á nó còn đi qua được á. Bên đây nó sát nhau mà nó ít, độ cắn chì nó giảm bên đó, độ cắn chì nó còn nhiều, nghĩa là dưới nó còn trượt qua được á. Ngọc Anh đánh giá cái nít vai hàm trên với nít vai hàm dưới cái nào là cái lệch so với lại Đang sợ là Ngọc Anh đang làm lệch cái răng cửa trên nữa đó. Phóng to lắm. Gửi cái